Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm tiếp tục chia sẻ 2 công thức bánh rất là dễ làm. Đó là bánh kẹp. Mình không cần phải đòi hỏi kỹ thuật hay là cần cái máy đánh trứng gì hết. Chỉ cần cái phối lòng thôi. Mình cũng có thể trộn được bột rất là ngon. Bánh thì giòn rụm luôn. Mình ăn không hoặc là mình thưởng thức chung với lại một tách trà. Ngon lắm. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm 2 món bánh kẹp này với Diễm nha. Để nướng bánh thì mình cần cái máy nướng hoặc là cái khuôn mà 2 cái miếng tròn kẹp lại mình để lên trên cái lò than đó. Bên đây thì cái khuôn nướng này mình mua rất là dễ dàng. Cái khuôn này thì Diễm cũng không có hài lòng lắm, tại vì Diễm thấy cái nhiệt độ nó không có được đều đó. Mình có thể mua một cái hiệu khác tốt hơn. Đầu tiên mình đi làm cái bánh kẹp xoắn ốc hay là ở Na Uy gọi là krumkake. Lấy một cái nồi nhỏ nè. Bây giờ Diễm cân bơ vào đây 150g. Diễm dùng bơ mặn nha, tức là bơ có muối, còn nếu mà mình dùng bơ lạc thì mình cho thêm vào khoảng 1g muối. Bật bếp lên á, mình cứ để cái lửa lớn và bây giờ mình làm cho bơ này nó tan hoàn toàn luôn. Mình khuấy cho đều ha, tại bơ nó rất là dễ cháy ở bên dưới. Khi mà mình thấy bơ nó tan khoảng 90% rồi thì mình nhắc khỏi bếp. Mình tiếp tục mình khuấy cho bơ nó tan hẳn nha. Rồi bây giờ mình để ở đây cho bơ nó nguội, hoặc là còn ấm tay thì mình mới cho vào trong cái hỗn hợp bánh. Công thức này mình cần 2 cái trứng gà. Diễm cân luôn vỏ là nó khoảng 70g, trứng này trứng to nha. Rồi mình cho đường là 150g. Mình nên dùng đường cát nhuyễn đó cho nó dễ tan. Rồi Diễm lấy cái máy đánh trứng nè, Diễm bật tốc độ cao nhất và bây giờ mình đánh cho cái trứng này nó bong lên. Thời gian thì khoảng chừng 2 cho tới 3 phút. Cái này cũng không có đòi hỏi là mình phải đánh bông đặc hay đánh vừa bông gì đâu ha. Đó, mình thấy trứng nó chuyển sang cái màu nhạt và nó hơi đặc. Lúc này mình thấy là đường nó cũng chưa tan đâu, nhưng mà không có sao hết. Như vậy là được ha. Rồi bây giờ mình mới lấy bơ hồi nãy mình làm tan nó đã nguội hoặc ấm tay, mình cho vào cái hỗn hợp trứng đường. Tiếp theo Diễm cho 150g bột mì đa dụng. Mình dùng bột mì nào Diễm thấy cũng ngon hết. Diễm dùng bột mì của Na Uy nè, hoặc là mình dùng bột mì số 11, bột mì số 8, bột bánh. Diễm cho thêm vào đây 30ml nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh, là 2 muỗng canh. Để cho bánh thơm hơn Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất rum. Nếu mà mình không có, mình có thể thay bằng tinh chất vani cũng được luôn. Cái chai này là Diễm dùng, mình mua ở trong siêu thị của Na Uy là có nha. Có một vài công thức bánh krumkake của Na Uy thì cho rượu cô nhắc vào nữa. Mùi rượu thì sẽ làm cho cái bánh nó thơm hơn nhiều. Rồi bây giờ mình dùng cái máy đánh trứng đó, mình đánh cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau là được. Thời gian thì khoảng chừng 1 phút à. Còn nếu mà mình không có máy đánh trứng thì mình cứ dùng cái phối lòng đó, rồi mình đánh cho nó bong và cái hỗn hợp nó đều lên. Tém lại cho bột nó thiệt là gọn. Rồi bây giờ mình để cho bột nó nghỉ khoảng 30 phút ha. Mình cũng có thể làm sẵn bột này, mình cất vào trong tủ lạnh, qua đêm cũng được luôn. Bột mình để nghỉ ở ngoài thì nó sẽ không có đặc, nhưng mà nếu mà bột mình cho vào trong tủ lạnh để qua đêm nó đặc hơn, thì lúc mà mình khuấy đó, nếu mà mình thấy nó quá đặc thì mình có thể cho thêm tí xíu nước vào. Bột như vậy thì Diễm thấy rất là chuẩn nè. Nó sẽ có một cái độ sệt đặc chứ không phải loãng như là bánh kẹp kiểu Việt Nam nha. Mình khuấy cho bột nó đều trở lại ha. Rồi bây giờ mình đi mang bột mình đi nướng luôn. Mình làm nóng cái máy nướng trước nha. Làm nóng chắc khoảng chừng 2-3 phút tùy cái máy nướng. Khi mà mình kiểm tra đó, mình thấy cái máy nó đã nóng đủ rồi. Mình cảm nhận cái hơi nóng nó lên như vậy thì mình múc bột, mình cho vào giữa. Cái lượng bột thì cũng tùy cái máy ha. Cái này thì Diễm cho chắc khoảng 2 muỗng canh bột đó. Đầu tiên thì mình giữ máy xíu ha. Rồi mình để ở đây, mình nướng khoảng 45 cho tới 60 giây. Thường những cái đầu cái máy nó nóng nhiều thì mình 30 giây mình nên mở ra mình kiểm tra. Nếu mình đợi lâu quá thì cái bánh nó dễ bị cháy lắm. Đó, mở lên, Diễm thấy nó vừa vàng, Diễm đợi thêm tí xíu nữa là mình lấy bánh ra được. Lúc mà mình nướng có thể bơ nó chảy ra ha, nhưng mà không sao hết. Bánh vừa nướng chín thì nó sẽ hơi mềm.
Mình lấy bánh ra, mình để trên cái rắc nha. Rồi mình cho liền bột vào, mình nướng cái tiếp theo. Sau đó mình quay qua cái bánh mình vừa lấy ra đó và mình cuộn nó lại. Lưu ý là mình vừa đổ cái kia xong là mình quay lại mình cuộn liền. Mình đừng có đợi lâu thì cái bột nó sẽ cứng lại, nó giòn á, mình không có cuộn được. Cuộn lúc này thì vừa ngon nè, nó không có nóng quá và mình giữ ở đây là cái bánh nó chắc lại, nó sẽ cứng. Còn nếu mà mình có cái dụng cụ để cuộn á thì dễ dàng hơn, nhưng mà Diễm không có, Diễm cuộn như vậy Diễm thấy cũng được. Và bánh này á, mình để nó trên cái rắc như vậy nha. Khi mà nó nguội thì rất là giòn luôn, và giòn cả tuần lễ luôn á. Mình bảo quản thì mình chỉ cột nhẹ lại thôi, mình đừng có cột kín hoặc cho vào trong cái hũ kín thì nó sẽ bị mềm ha. Giòn rụm và rất là thơm ngon. Cái bánh này thì vào dịp gần Noel á, người Na Uy rất là hay làm. Bây giờ mình qua mình làm bánh kẹp theo kiểu Việt Nam là bánh kẹp ngò nha. Công thức này mình cũng cần một cái trứng gà. Trứng gà này Diễm cân luôn vỏ là gần 70g. Diễm cho vào 120g đường cát nhuyễn, 1g muối. Cách đo bằng muỗng bằng cup thì Diễm ghi ở phần miêu tả video nha. Rồi mình dùng cái phới lòng nè, mình khuấy cho trứng và đường nó hòa đều với nhau. Nếu mà mình có máy đánh trứng mình dùng máy đánh trứng cũng được luôn. Mình không cần phải để cho đường nó tan nha, mình thấy trứng nó chuyển sang cái màu nhạt như vậy là được. Rồi bây giờ Diễm cho thêm vào đây 50ml nước ở nhiệt độ phòng, tức là không nóng cũng không lạnh. Để tạo độ béo thơm đó thì mình cho thêm 200ml nước cốt dừa. Cái này là coconut milk ha. Về bột thì Diễm cho 100g bột năng. Thì bột năng Diễm dùng hiệu của Thái Lan nha, mình dùng hiệu nào cũng được. Để cho bánh giòn nhưng mà vẫn có cái độ xốp thì Diễm cho thêm 50g bột mì. Thì Diễm dùng bột mì số 8 hay là bột bánh nha. Còn nếu không có thì Diễm thấy mình dùng bột mì đa dụng cũng được luôn. Và công thức này đó mình cần thêm 2g bột nổi ha. Bột nổi giúp cho cái bánh nó xốp, tại vì cái lượng trứng mình không có đánh bông đó. Và bột nổi đó thì cũng giúp cho bánh nó giòn hơn. Rồi bây giờ mình khuấy cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau ha. Lúc khuấy thì nó dễ bị vón cục lại đó, mình cứ đánh cho nó tan ra là được. Cái hỗn hợp bột này thì nó sẽ loãng hơn là cái bánh kẹp xoắn ốc. Sau khi khuấy bột xong rồi thì mình cũng để ở đây cho bột nó nghỉ 30 phút rồi mình mới mang mình nướng nha. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị ngò, tại vì bánh này là bánh kẹp ngò mà. Còn nếu mà không có thì mình không cho vào cũng được, nhưng mà có cái lá ngò nó vừa thơm và cái màu xanh nó cũng đẹp. Khi nướng thì mình làm nóng cái máy nướng trước ha. Khi nóng đủ rồi thì mình sẽ cho bột. Bột Diễm có lưu ý là tại vì nó loãng vì vậy trước khi mà đổ thì mình lúc nào mình cũng khuấy bột lên cho thiệt là đều ha. Và nếu mà mình cho ngò đó thì mình sẽ lấy một cái cọng ngò hoặc một lá cũng được, mình cho vào trước rồi mình mới múc bột. Thì lượng bột thì nó cũng khoảng 2 muỗng canh. Rồi mình kẹp máy lại và mình giữ tí xíu ha. Cái bánh này thì Diễm thấy mình nướng từ 45 cho tới 55 giây. Lưu ý là mình nên nướng cho nó vàng nha, tại vì nếu mà nướng trắng quá thì Diễm thấy nó không có giòn. Cái máy này Diễm nói Diễm không hài lòng là như mình thấy ở đây, cái nhiệt nó không có được đều đó, vì vậy cái chỗ vàng và cái chỗ nó bị trắng. Khi lấy ra đó thì mình cứ xếp bánh lại như vậy nha. Diễm thấy ở Việt Nam còn có một kiểu ăn là cho thêm bơ đậu phộng vào trong cái bánh này. Thì nếu mà mình thích thì mình cứ cho ha. Diễm thấy chắc cũng ngon lắm, nhưng mà Diễm chưa có thử. Sau khi xếp xong thì mình kẹp máy lại và mình giữ thêm khoảng 5 giây nữa. Rồi mình mới lấy bánh ra. Lấy bánh ra đó thì mình cũng để bánh trên cái rắc nha. Như vậy để cho bánh nó được giòn, nó không có bị động cái hơi. Bánh để nguội thì nó sẽ giòn rụm luôn. Công thức bánh này thì nó rất là giòn kiểu mà hơi cứng luôn so với cái công thức mà bánh cuộn xoắn ốc ha. Và nếu mà mình nướng mà mình thấy bánh nó không có giòn thì như mình xem ở đây, hai cái này hai màu khác nhau. Và cái bánh Diễm nướng kỹ cái màu đậm thì nó giòn rụm luôn, để mấy ngày nó vẫn giòn. Trong khi cái bánh cái màu lợt thì có thể ngoài cái rìa bánh thì nó giòn, nhưng mà ngay giữa thì nó bị mềm.
Cũng dễ lắm, nếu mà mình thấy bánh mềm thì mình cứ cho vào trong lò nướng hoặc là nồi chiên không dầu đó. Mình hơ lại 185 độ C khoảng từ 3 cho tới 5 phút thì cái bánh nó giòn rụm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh kẹp thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.